tôi chỉ có một ham muốn tột bậc, là làm sao cho nước nhà được hoàn toàn độc lập, dân ta được hoàn toàn tự do, đồng bào ai cũng có cơm ăn áo mặc, ai cũng được học hành. Khi giọng nói ấm áp ấy vang lên, tất cả chúng ta đều nhận ra chính là Người. Người là một tấm gương mãi mãi sáng ngời ý chí cách mạng kiên cường, tinh thần độc lập tự chủ, lòng yêu nhân dân tha thiết, đạo đức cần kiệm liêm chính, chí công vô tư. Người từ đôi bàn tay trắng đã dành cả cuộc đời và sự nghiệp để giúp cho dân tộc Việt Nam thoát khỏi ách đô hộ, để hàng triệu người dân có được hòa bình tự do. Người không phải ông tiên hay ông Bụt trong truyền thuyết, Người là nhân vật có thật. Hồ Chí Minh, vị cha già dân tộc, lãnh tụ vĩ đại của chúng ta. Nhưng đúng 9 giờ 47 phút ngày mùng 2 tháng 9 năm 1969, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ra đi, để lại nỗi mất mát lớn lao không gì có thể bù đắp được cho Đảng và nhân dân Việt Nam. Đã 52 năm kể từ ngày Bác ra đi mãi mãi, nhưng vẫn có nhiều người đặt ra câu hỏi: thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh nằm trong lăng có thật là người? Những nét đặc trưng khi sinh thời của Bác có được giữ nguyên vẹn? Vì sao lăng chỉ mở cửa cho người dân thăm viếng trong vài giờ buổi sáng và 5 ngày một tuần? Vì sao một năm lăng đóng cửa 3 tháng? Để mọi người có thể hiểu rõ hơn nhiệm vụ thiêng liêng giữ gìn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh, hãy cùng TB Trends đi tìm hiểu trong video ngày hôm nay nhé. Tại cuộc họp báo của Bộ Quốc phòng, Thiếu tướng Cao Đình Kiếm, Chính ủy Bộ Tư lệnh Bảo vệ lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã cho biết, thành công lớn nhất và xuyên suốt 50 năm qua của đơn vị là dù trong bất kỳ điều kiện, hoàn cảnh nào cũng luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giữ gìn lâu dài thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh. Ngày 23 tháng 8 năm 1969, trước tình hình sức khỏe của Chủ tịch Hồ Chí Minh yếu đi, Liên Xô cử chuyên gia sang cùng Việt Nam bằng cách giữ gìn thi hài Người. Đúng 9 giờ 47 phút ngày 2 tháng 9 năm 1969, Chủ tịch Hồ Chí Minh trút hơi thở cuối cùng. Việc giữ gìn thi hài Bác được giao cho các chuyên gia Liên Xô cùng tổ y tế đặc biệt của Việt Nam. Đây là nhiệm vụ mới, chưa có tiền lệ, điều kiện Việt Nam nhiệt đới gió mùa, nóng lạnh thất thường nên càng khó khăn. Thiếu tướng Cao Đình Kiếm nói và cho biết từ năm 1969 đến năm 1975, việc giữ gìn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh được tổ chức ở K9. Do điều kiện chiến tranh, thiên tai, thi hài Bác đã phải di chuyển 6 lần, lần đầu từ Hà Nội lên Ba Vì và lần cuối từ Ba Vì về lăng ngày 18 tháng 7 năm 1975. Theo Thiếu tướng Cao Đình Kiếm, việc gìn giữ thi hài Hồ Chủ tịch diễn ra qua nhiều giai đoạn. Trong đó, 6 năm đầu mang tính quyết định, nhưng đây cũng là giai đoạn rất vất vả vì cơ sở vật chất còn thiếu, đội ngũ cán bộ chuyên môn mỏng. Khi Bác mất, có ý kiến do điều kiện chiến tranh, khí hậu, kinh tế Việt Nam khó khăn nên đề xuất đưa thi hài Bác sang Liên Xô. Tuy nhiên, sau đàm phán, Việt Nam quyết định để thi hài Bác ở trong nước và Liên Xô hỗ trợ. Ngày Bác Hồ qua đời, đất nước vẫn chưa hề im tiếng súng, máy bay Mỹ gầm rú, mang bom dội khắp miền Bắc nước ta, làm cho Bác không được yên nghỉ trọn vẹn. Đây không chỉ là điều băn khoăn, day dứt của các đồng chí trong Bộ Chính trị mà còn của cả dân tộc ta với tấm lòng kính yêu, thường nhớ Bác vô hạn. Mong muốn của toàn đảng, toàn dân, toàn quân ta là giữ gìn lâu dài thi hài Bác để thế hệ hôm nay và muôn đời sau được thấy Bác, về thăm viếng Bác, nguyện đi tiếp con đường mà Bác đã chọn. Kể từ 9 giờ 47 phút ngày 2 tháng 9 năm 1969, trái tim Bác ngừng đập cho đến ngày Bác về an nghỉ vĩnh hằng tại lăng quảng trường Ba Đình, Hà Nội ngày 18 tháng 7 năm 1975. Thi hài Người đã trải qua 6 lần di chuyển. Mỗi lần di chuyển là một sự kiện lịch sử và là trọng trách lớn lao của những chiến sĩ quân đội được Đảng, Nhà nước, nhân dân tin cậy giao phó. Để đảm bảo an toàn, bí mật, Bộ Chính trị quyết định di chuyển thi hài Bác từ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 Hà Nội, mật danh là 75A, lên Đá Trong, Ba Vì, mật danh là K84, sau này đổi thành K9, bằng phương tiện đường bộ, bởi vì nếu đi trực thăng có nhanh và an toàn hơn nhưng không thể tránh được xung sóc lớn, đường thủy ít rung sóc nhưng lại kéo dài thời gian, ảnh hưởng đến quy trình làm thuốc. Để thực hiện phương án đường bộ thì vấn đề đặt ra là phải chống rung sóc, mà muốn chống rung sóc thì cần khắc phục hai yếu tố: xe và đường. Thế là chiếc xe Zin 157 đã được bộ đội công binh cải tiến, đảm bảo các yêu cầu về kỹ thuật cho việc di chuyển thi hài Người. Công tác bảo vệ, tập luyện cũng được tiến hành ngay để tránh những sai sót,
dù rất nhỏ, có thể xảy ra khi bước vào cuộc di chuyển chính thức. Từng động tác như khiêng linh cữu lên xuống xe, khiêng bể thủy tinh, chuyển bình hóa chất đều tập đi tập lại nhiều lần trong điều kiện phải tuyệt đối giữ bí mật. Đúng 23 giờ ngày 23 tháng 12 năm 1969, đoàn xe đặc biệt được lệnh xuất phát từ 75A lên K84. Các đồng chí trong Bộ Chính trị, Quân ủy Trung ương Cục miền Nam đã có mặt đông đủ để tiễn Bác rời Hà Nội đến nơi mà trước đây người đã chọn làm khu căn cứ của Trung ương và cũng là nơi Bác đã từng sống, làm việc trong một thời gian. Thi hài Bác lần đầu tiên được di chuyển đường xa một cách an toàn. Nhưng Bác vừa an nghỉ được 11 tháng 10 ngày ở K84 thì lại phải di chuyển về Hà Nội. Vì sau vụ tập kích của Mỹ, Hồng giải thoát phi công của chúng ở trại giam Sơn Tây, nhưng không thành thì Bộ Chính trị nhận thấy để thi hài Bác ở đây không an toàn. Và đêm ngày 3 tháng 12 năm 1970, đoàn xe đặc biệt lại lặng lẽ đưa thi hài người rời khu căn cứ K84 trở về thủ đô Hà Nội. Đến mùa thu năm 1971, lại một biến cố khác xảy ra. Đó là lũ lụt lớn chưa từng thấy ở miền Bắc nước ta. Trong đó có nguyên nhân Mỹ dùng hóa chất tác động vào thiên nhiên, gây nên những trận mưa dữ dội, dai dẳng nhằm tàn phá đê điều, nhấn chìm làng mạc, đường giao thông để giảm bớt sự chi viện của hậu phương vào chiến trường miền Nam. Do vậy, việc lưu giữ thi hài Bác ở 75A được đúng 8 tháng 16 ngày, thì đến 11 giờ ngày 19 tháng 8 năm 1971, đoàn xe đặc biệt lại xuất phát di chuyển thi hài người lên K84 để tránh lũ lụt. Cuộc di chuyển lần này diễn ra vào ban ngày nên các xe đều cắm cờ hỏa tốc, được quyền đi vào tất cả các đường cấm. Vì nhiều đoạn đường ngập nước nên trong đội hình hành quân có thêm chiếc xe Páp, loại xe đặc chủng của công binh vừa chạy trên bộ vừa có thể chạy dưới nước trong mọi địa hình thời tiết. Mùa hè năm 1972, chiến trường miền Nam vẫn rền vang tiếng súng. Cuộc chiến đấu diễn ra ác liệt để các bên giành chiến thắng, bước vào đàm phán mang tính chất quyết định ở Paris. Máy bay Mỹ càng điên cuồng đánh phá dữ dội ở miền Bắc mà K84 cũng nằm trong đường bay của chúng. Do vậy, để đề phòng máy bay Mỹ có thể ném bom phá hủy khu căn cứ, Bộ Chính trị và Quân ủy Trung ương đã quyết định tìm địa điểm kín đáo khác để đảm bảo an toàn hơn cho Bác. Một địa điểm sơ tán của Bộ Quốc phòng ở bên kia sông Đà là một hang đá sâu 70 m nằm trong một núi đá lớn cách K84 khoảng 15 km đã được chọn để di chuyển thi hài Bác đến sau khi đã được cải tạo, xây dựng lại và lấy mật danh là H21 hay còn gọi là K2. Đây là lần thứ tư di chuyển thi hài người và cũng là lần khó khăn hơn rất nhiều so với các lần trước vì phải vượt qua con sông Đà hung dữ với dòng nước liên tục suốt ngày đêm, cuồn cuộn chảy. Đúng 21 giờ ngày 11 tháng 7 năm 1972, các chiến sĩ cận vệ cùng chiếc xe Pháp cải tiến chở thi hài Bác đã rời K84, vượt sông Đà đến H21, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ cao cả mà Đảng và nhân dân trao cho. Ngày 27 tháng 1 năm 1973, Hiệp định Paris được ký kết. Hoa Kỳ buộc phải tuyên bố rút quân và chấm dứt chiến tranh xâm lược Việt Nam. Từ nay, giấc ngủ của người sẽ không còn bị máy bay Mỹ quần lượn gầm rú làm kinh động. Vì vậy, tối ngày 8 tháng 2 năm 1973, tức mùng 4 Tết Nguyên đán Quý Sửu, chiếc xe Pháp lại vượt sông Đà đưa Bác từ H21 về K84, nơi có đầy đủ phương tiện kỹ thuật để gìn giữ thi hài Bác. Đây là lần thứ 5 cán bộ chiến sĩ của đơn vị hoàn thành việc di chuyển thi hài người tuyệt đối an toàn. Mùa xuân năm 1975 cũng là mùa xuân thứ 6 những chiến sĩ cận vệ được vinh dự đảm nhận trước dân tộc sứ mệnh thiêng liêng giữ gìn bảo vệ thi hài Bác. Không thể nào nói hết được niềm vui sướng của mọi người khi nghe tin miền Nam hoàn toàn giải phóng. Trong lúc tại quảng trường Ba Đình nhịp độ xây dựng Lăng Bác dồn dập, khẩn trương thì ở K84, cán bộ, chiến sĩ cận vệ của người cũng đang tập luyện để chuẩn bị cho việc di chuyển thi hài người lần cuối cùng. Đúng 16 giờ ngày 18 tháng 7 năm 1975, lại vẫn đoàn xe đặc biệt quen thuộc ấy vinh dự được chở thi hài Bác lần thứ 6, lần cuối cùng rời khu căn cứ Đá Trong về giữa lòng thủ đô Hà Nội. Từ nay trở đi, Bác sẽ được yên nghỉ trong lăng trên quảng trường Ba Đình lịch sử để hàng ngày nhân dân cả nước, bạn bè trên thế giới đến viếng người. Sáng ngày 29 tháng 8 năm 1975, sau lễ khánh thành công trình Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh được tổ chức trọng thể tại hội trường Ba Đình, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã vào lăng viếng Bác. Cũng từ ngày 29 tháng 8 năm 1975 ấy, ngày tổ chức lễ khánh thành lăng và ngày tổ chức buổi lễ viếng Bác đầu tiên đã trở thành ngày truyền thống của bộ đội bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Theo Chính ủy Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng,
cho đến nay vẫn có người hỏi thi hài trong lăng có phải Bác thật hay không. Ông Kiếm khẳng định thi hài Bác hoàn toàn là thật. Tất cả những nét đặc trưng của người đều được lưu giữ trọn vẹn như khi người còn sống. Thiếu tướng Cao Đình Kiếm chia sẻ trước đây, chúng ta giữ gìn thi hài Bác trong không gian hẹp, không có người thăm viếng. Nhưng khi đưa về lăng thì hàng ngày thi hài Bác tiếp xúc với nhiều người, tiếp xúc với ánh sáng, với sự thay đổi môi trường. Vì thế, các yêu cầu đặt ra nghiêm ngặt hơn rất nhiều. Từ đó, Bộ Tư lệnh Bảo vệ lăng chỉ tổ chức viếng Bác trong 3 đến 4 tiếng buổi sáng, không viếng vào buổi chiều. Theo lý giải của ông Kiếm, nếu để thi hài tiếp xúc với ánh sáng nhiều sẽ gây tác động, ảnh hưởng nhất định. Ông cũng cho biết, trong 50 năm vừa qua, lăng được duy trì quy luật là một tuần chỉ viếng 5 ngày, nghỉ 2 ngày, chỉ viếng buổi sáng chứ không viếng buổi chiều. Mỗi năm nghỉ 2 đến 3 tháng để tu bổ, trong đó có 1 tháng dành để làm thuốc duy trì, giữ gìn thi hài cho Bác. Về yếu tố kỹ thuật trong lăng, nhiệm vụ chính của các hệ thống thiết bị tại đây là tạo ra và duy trì môi trường không khí tinh khiết, có chế độ nhiệt ẩm thích hợp, đáp ứng nhiệm vụ giữ gìn lâu dài thi hài Bác. Cùng với đó là việc thiết lập các điều kiện kỹ thuật phục vụ lễ viếng, các hoạt động khác ở lăng và quảng trường Ba Đình một cách an toàn, chính xác, hiệu quả. Và suốt 50 năm qua, kể từ ngày Bác đi xa, trong bất kỳ điều kiện, hoàn cảnh nào, các thế hệ cán bộ, chiến sĩ Bộ Tư lệnh Bảo vệ lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giữ gìn lâu dài thi hài của Bác Hồ muôn vàn kính yêu. Vì cha già kính yêu của chúng ta đã nằm xuống, nhưng những lý tưởng của Bác vẫn còn sống mãi trong lòng mỗi người dân Việt Nam. Con đường cách mạng của người đã và đang dẫn dắt dân tộc ta đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác. Thay mặt cho toàn thể nhân dân, chúng con xin cảm ơn người thêm một lần nữa. Và cũng không quên gửi lời cảm ơn tới các đoàn thể, các cán bộ, chiến sĩ vẫn miệt mài ngày đêm canh giấc ngủ cho người. Các khán giả yêu quý của TB Trends có bất kỳ thắc mắc nào, hãy comment ngay xuống ở phần bên dưới nha. Và đừng quên like, share và subscribe cho kênh của chúng mình. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye.